Giống như tất cả các khởi đầu của game cùng series, cốt truyện Amnesia Rebirth khởi đầu với một nhân vật trong tình trạng ký ức bị mất tạm thời, và qua cuộc phiêu lưu của mình về các mảnh trí nhớ dần dần được mở lại. Theo sau đó là một bức màn được vén lên, hé lộ sự thật ghê rợn phía sau những gì đã xảy ra trong quá khứ. Lần này chúng ta sẽ gặp một tuyến nhân vật khác và một hành trình khác, nhưng chúng có liên quan mật thiết đến thế giới quen thuộc của Amnesia. Đó là lời nguyền của Shadow, quyền năng của các viên ngọc và một thế giới song song bí ẩn. Câu chuyện Amnesia Rebirth khởi đầu với việc Anastasia Trianon, biệt danh Tassi, một phụ nữ người Pháp, góp mặt trong đoàn thám hiểm của công ty khai khoáng Triple Crown. Đoàn của cô gồm 14 người, có cả chồng cô, Salim Hanachi, tham gia. Họ di chuyển bằng máy bay từ Bắc Phi, dự định sẽ đến thám hiểm tại vùng Sudan. Đó là tháng 3 năm 1937 tại lục địa đen, châu Phi, gần 100 năm sau câu chuyện của Daniel và đoàn thám hiểm của tiến sĩ Herbert trong phần 1. Máy bay cất cánh một lúc và rung lắc nhẹ do đi vào vùng nhiễu động. Tassi nhận thấy Salim ngồi cạnh mình đang tỏ ra lo sợ. Có vẻ anh bị chứng sợ đi máy bay, vì vậy cô lấy ra một con thú bông hình con khỉ mà họ đặt tên là Maka để đưa cho anh cầm, giúp anh lấy lại bình tĩnh. Máy bay bất ngờ chấn động mạnh. Lần này không phải là nhiễu động thường nữa. Tassi nhìn ra bên ngoài thì thấy động cơ đã dừng hoạt động và quang cảnh bên dưới bị biến đổi thành một nơi tối tăm, có một ngọn tháp khổng lồ, rồi sau đó nó biến lại trở thành sa mạc. Nhưng đó không phải là thứ cô quan tâm lúc này, vì động cơ máy bay đã bốc cháy, toàn bộ máy bay lao xuống bên dưới. Tassi nắm chặt tay Salim trước khi tất cả biến thành một màu đen. Trong cơn ảo mộng, Tassi thấy một loạt các hình ảnh mơ hồ về một biểu tượng đầu người, một ngọn tháp khổng lồ, và bản thân mình đang nói về một người phụ nữ nào đó. Sau đó cô tự nhắc bản thân phải nhớ tên mình là Tassi. Cô tỉnh lại trong chiếc máy bay rơi, cảm thấy cơ thể có gì đó không hề ổn chút nào. Cô chống lại cảm giác sợ hãi cùng các hình ảnh ảo giác. Tassi bò dọc theo khoang hành khách và tìm được một lọ thuốc laudanum, cồn thuốc phiện. Cồn thuốc phiện là một loại thuốc cồn có pha một lượng thuốc phiện bột tương đương 10%. Cho đến đầu thế kỷ 20, đây vẫn được xem là một loại thuốc phổ thông có thể mua không cần toa. Mãi cho đến khi người ta khám phá ra tác hại của thuốc phiện vào giữa thế kỷ 20 thì các loại thuốc này mới bị đưa vào diện quản lý đặc biệt. Cồn thuốc phiện đã được dùng để điều trị một loạt các bệnh, nhưng công dụng chính của nó là thuốc giảm đau và chữa ho. Đọc nhãn thuốc khiến Tassi nhớ lại một chút về bác sĩ của đoàn, Anton Mezier. Ông ta dặn dò cô có thể dùng cồn thuốc phiện để chữa trị tạm thời, nhưng không được lạm dụng và phải nhớ kiềm chế sự sợ hãi và giận dữ. Có vẻ Tassi đang mắc một bệnh gì đó mà cô không nhớ ra, và sự sợ hãi cũng như tức giận sẽ làm bệnh tái phát. Sau khi uống lọ thuốc, Tassi ngồi vào ghế trên máy bay để bình tĩnh lại. Cô tìm thấy quyển sổ ký họa của mình và nó có ghi một dòng chữ do chính cô để lại trước khi bị mất trí nhớ. Dòng chữ bảo rằng: "Tôi phải nhớ, cô ta sẽ chết. Hãy tìm Salim." Tassi cũng không muốn chần chờ lâu. Cô liền đứng dậy và bước lên vị trí cửa ra ở gần khoang lái. Bất ngờ, cô phát hiện điện đài của ghế lái vẫn còn hoạt động và đang phát tín hiệu liên lạc của bác sĩ Anton Mezier tìm kiếm những người còn sống sót trên chiếc máy bay mang tên Cassandra. Tassi chỉ có thể nghe mà không thể hồi đáp vì bộ phận micro trả lời của điện đài đã bị hỏng. Cô đành mở cửa khoang máy bay, bước ra bên ngoài đi tìm cứu viện. Bên ngoài là một sa mạc mênh mông, chỉ có cát vàng và những đồi đá sừng sững. Đồ đạc hành lý đã bị lôi ra ngoài để lấy đi những gì còn dùng được. Cô nhớ lại thêm một chút. Sau tai nạn có người bị thương và cả nhóm phải đưa nhau đến một hang đá phía trước để trú ẩn tránh nắng. Tassi cũng nhớ rằng cô đi cùng với họ. Nhưng tại sao cô lại tỉnh dậy một mình ở nơi xuất phát? Đó là một bí ẩn khó hiểu, nhưng hiện tại đó không phải là mối quan tâm lớn nhất của cô. Tassi lần mò theo dấu vết để lại, tiến vào một cửa hang ở phía xa. Tại đây, cô gặp một khu trại dựng vội của những người bạn, nhưng nó trống trơn, chỉ còn đồ đạc vương vãi lại. Cô lại nhớ thêm rằng Salim là người bị thương nặng nhất. Bác sĩ Anton đã khâu vết thương cho anh. Tuy nhiên, cả nhóm đã quyết định để Salim ở lại nghỉ ngơi cùng một số thành viên, trong khi một nhóm khác bao gồm Tassi và dẫn đầu là trưởng đoàn Hank lên đường tìm kiếm sự giúp đỡ. Trong hang là một danh sách ghi lại tên các thành viên của đoàn thám hiểm, trong đó có 2 cái tên bị gạch ngang.
là phi công Nicholas Massons và trợ lý trưởng đoàn Rachel Holt. Có vẻ họ đã chết trong tai nạn máy bay. Tashi không tìm thấy bất kỳ người nào tại đây. Salim cũng không có ở trại và các dấu vết cho thấy anh sau khi nghỉ ngơi đã quyết định lên đường đuổi theo nhóm. Anh để lại dấu vết là các trang nhật ký xé nhỏ dằn với các hòn đá hay vật dụng trong hang. Nhờ đó mà Tashi cũng dễ dàng lần theo dấu vết của chồng. Dọc theo các trang nhật ký, ký ức của Tashi về gia đình cũng trở lại. Cô và Salim đã có một cuộc tình đẹp. Salim đã ngỏ lời và họ đã lấy nhau. Cả hai sinh được một đứa con gái đặt tên là Alice. Họ đã có một gia đình hạnh phúc. Nhưng cuộc sống hôn nhân với đứa con khiến họ gặp gánh nặng về kinh tế. Salim liên tục đi xin việc nhưng không có mấy kết quả. Tờ cuối cùng trong tờ nhật ký lại cho thấy cả hai tìm được một công việc trong đoàn thám hiểm Sudan. Họ hy vọng thù lao và chuyến đi sẽ giúp quên đi một chuyện không vui gì đó mà họ đang gặp. Tashi tìm thấy các ngọn đuốc và bàn thờ một loại thần linh nào đó trong hang. Cô cho rằng nơi này có người ở nên nhanh chóng chạy lên phía trước tìm kiếm. Cô thấy một ánh sáng le lói bên kia chiếc cầu treo nhỏ nên vội chạy sang, nhưng không ngờ cầu bị gãy khiến cô rơi xuống dưới. Đúng lúc này, một cảm giác kỳ lạ trỗi dậy khiến cô rơi vào ảo giác. Hai cánh tay nổi gân máu đen và cô mất hoàn toàn kiểm soát cơ thể. Khi cơn điên loạn trôi qua, Tashi tỉnh lại ở một nơi lạ, chỉ với một chút ký ức về những gì xảy ra khi lên cơn. Cô không biết tại sao mình chạy đến được chỗ này. Đây có lẽ là lý do bác sĩ Anton dặn cô phải kiềm chế cơn sợ hãi và tức giận của mình. Khi lò dò trong hang mới, Tashi phát hiện có những chỗ đất đá lơ lửng như bị nhiễm từ và thiết bị lạ đeo trên tay cô bỗng phản ứng khi đến gần những chỗ này. Cô không hề chú ý rằng mình đã đeo nó ngay từ đầu, và khi mở thiết bị này ra, nó xoay như một cái đồng hồ tỏa ra ánh sáng xanh. Những chỗ phản ứng mở ra một con đường mới, và một trong số đó dẫn Tashi đến một vùng đất lạ. Dường như đây là một thế giới song song với bề ngoài hoang tàn như vừa trải qua cơn tận thế. Lang thang trong thế giới này, Tashi tìm thấy một cái xác khô và các tài liệu để lại xung quanh, chỉ ra rằng ông ta chính là tiến sĩ Herbert xem lại cốt truyện Amnesia The Dark Descent. Vị tiến sĩ này cho rằng mình đã tìm được một thế giới khác. Ông bỏ nhiều năm đi lùng sục vùng châu Phi để tìm cách mở cửa đi sang thế giới này. Tuy nhiên sau khi đến được, ông ta bị kẹt lại và không tìm được đường quay về. Thế giới này gần như bị ngừng trôi về thời gian, hoang tàn, nhưng con người vẫn sống và cảm thấy đói. Chính vì vậy tiến sĩ Herbert đã chết vì đói và kiệt sức trước khi kịp tìm ra cách mở cửa quay về. Ông ta chỉ tìm được cách mở nhưng không có viên ngọc thần, thứ cung cấp năng lượng để chạy thiết bị mở cổng. Sau một hồi lang thang, Tashi tìm được vị trí cổng vào của đoàn thám hiểm do tiến sĩ Herbert dẫn đầu. Tất cả đều chết cứng trong tư thế riêng của mình, như bị giết cực nhanh bởi một thế lực nào đó. Ở vị trí cổng vào, Tashi dễ dàng mở lại đường trở về nhờ thiết bị đeo trên tay của mình. Tashi tỉnh lại sau khi chuyển thế giới và nhận ra mình đang đứng ở trong một cái hang khác. Cô tìm thấy con khỉ nhồi bông và nhớ ra mình đang có thai đứa con thứ hai. Đây cũng chính là manh mối cho thấy Salim cũng đã đi qua đây và làm rơi lại kỷ vật này. Tiếp tục đuổi theo về phía trước, Tashi tìm thấy một ngách hang có ánh đuốc tỏa ra. Cô hy vọng sẽ tìm được Salim, nhưng cuối cùng chỉ tìm được cái xác của anh. Salim đã chết vì kiệt sức và vết thương. Anh để lại lời trăn trối ghi trên giấy khuyên Tashi đừng đau khổ, mà hãy cố gắng sống sót trở về vì đứa trẻ trong bụng. Người Salim vẫn còn ấm, nghĩa là Tashi chỉ đến trễ một chút thôi. Bên cạnh xác anh là một chiếc đèn dầu, nó sẽ giúp Tashi lần mò tìm đường ra trong hang dễ dàng hơn. Thoát khỏi hang động, Tashi thấy mình vẫn ở trong sa mạc, nhưng lần này là trên một dãy núi đá khá lớn. Phía xa trên triền núi là một pháo đài sừng sững. Đây có thể là một hy vọng để cô được cứu. Tiếp cận cổng dẫn lên pháo đài, Tashi tiếp tục nhớ lại đoàn người thám hiểm đã đi qua đây. Họ đã mở cửa và tiến vào pháo đài với hy vọng tìm được người giúp đỡ. Theo trí nhớ của mình, Tashi đi theo đúng con đường mà đoàn người đã vào. Cô tìm thấy một cái sân rộng kèm theo các lều trại và một chiếc xe tăng cũ. Văng vẳng bên trong một khu nhà là tiếng điện đài của bác sĩ Anton Messier, liên tục kêu gọi ai còn sống thì hãy trả lời. Tashi liền chạy vào khu nhà này với hy vọng liên lạc được với vị bác sĩ. Bên trong khu này tối đen như mực và mấy điện đài để trong một căn phòng bị khóa kín.
Taxi phải đi vòng lên lầu để tìm cách trèo xuống căn phòng này. Cũng tại đây, Taxi nhận ra có một sinh vật nào đó đang canh giữ nơi này và săn mồi. Theo trí nhớ của cô, thì Yassin Chalani, tiếp viên của máy bay đi theo đoàn, đã nói rằng người địa phương gọi con quái vật này là Ghul. Vừa né tránh sự săn đuổi của Ghul, Taxi vừa tìm cách tiếp cận máy điện đài. Cô nghĩ ra cách đẩy khẩu đại bác vào một chỗ nứt trên sàn để nó làm sập mảng sàn gần cuối căn phòng trung tâm. Từ đây, cô vào được căn phòng chứa điện đài và trả lời bác sĩ Anton. Vị bác sĩ khá bất ngờ khi biết người trả lời là Taxi. Ông ngập ngừng vài giây như lo sợ điều gì đó ở cô. Sau khi Taxi nói rằng cô bị lạc, mất hết trí nhớ và đang ở trong một pháo đài mà họ từng đi qua, vị bác sĩ bình tĩnh hơn. Ông cho biết mình và Yasmin đã tìm được một ngôi làng đang được dân làng giúp đỡ. Taxi chỉ cần đi thêm vài giờ nữa qua một hẻm núi là có thể đến làng. Taxi vội vàng mang theo điện đài và chạy khỏi khu nhà trước sự truy đuổi của con Ghul. Trở lại sân pháo đài, trí nhớ lại quay về với Taxi. Đoàn người trú lại trong pháo đài nhưng bị Ghul tấn công. Nó giết chết Jonathan và làm Hank bị thương nặng. Bọn họ chạy thoát khỏi cổng chính pháo đài và những người đàn ông còn khỏe trong đoàn đẩy cánh cổng nặng nề đóng lại, ngăn con Ghul đuổi theo. Giờ đây, với sức của một người, Taxi không thể nào mở nó ra nổi. Với chiếc xe tăng bị hỏng trên sân, cô nghĩ ra một cách. Taxi dùng chìa khóa treo trong chiếc xe, mở cửa kho thuốc súng, dùng nguyên liệu tại đây chế ra một viên đạn pháo xe tăng. Cô dùng viên đạn này bắn vỡ tan tành cửa pháo đài. Tuy nhiên, vận đèn tiếp tục đeo bám khi chấn động từ phát bắn khiến chiếc xe tăng bị sụp xuống 4 tầng hầm sâu bên dưới đáy pháo đài. Taxi giờ đây phải trở lại với sự ám ảnh của con Ghul và lần mò tìm đường thoát khỏi khu hầm rộng lớn này. Cô tìm được tới trung tâm căn hầm và nhìn thấy một ánh sáng xanh kỳ lạ chỉ dẫn lối đi xuống phía dưới. Ở đó có một đường cống lớn, có thể sẽ có lối dẫn ra ngoài. Sau một chuyến vất vả mò tìm các cơ quan máy móc để mở đường trèo xuống tầng thấp nhất, Taxi bất ngờ nhận ra lối ra đã bị đất đá lấp mất. Trong khi đang bối rối thì phía sau cô xuất hiện một người phụ nữ bên trong hào quang ánh sáng xanh chỉ vào một ngách hang hẹp. Taxi chưa biết cô ta là ai và là hiện tượng gì, nhưng vẫn đi theo lối được chỉ dẫn thoát trở ra sa mạc. Từ lối ra hang động ngập nước, Taxi mang theo dòng suối và đến được một ốc đảo nhỏ. Tại đây, cô tìm thấy dấu vết của một chỗ nghỉ. Ký ức là mở ra, giúp cô nhớ lại đây là nơi họ dừng lại nghỉ ngơi sau khi chạy thoát khỏi pháo đài. Chàng Hank tốt bụng bị thương khá nặng, có nguy cơ mất mạng. Taxi tìm thấy một mảnh giấy do chính mình ghi lại tình hình lúc đó. Theo đó, Hank bị thương nặng và trong lúc tuyệt vọng thì trên một bàn thờ ở gần đó xuất hiện một phụ nữ tỏa ra ánh sáng màu xanh. Cô ta đề nghị giúp đỡ và họ đã đồng ý. Bà dẫn họ đi lấy một thiết bị trông giống như cái đồng hồ và dùng nó dẫn họ qua một lối thông giữa hai thế giới. Thành viên của đoàn là Richard không tin vào chuyện này nên đã tách đoàn bỏ đi một mình. Người bạn Alex của anh ta đã đuổi theo để trông chừng. Taxi tìm thấy dấu vết của chiếc cổng này, nhưng thiết bị trên tay cô không thể kích hoạt nó như những chỗ khác. Có vẻ cánh cổng này đã bị đóng vì một lý do nào đó. Không thể đi theo con đường xuyên không gian, Taxi đành chọn lối dẫn ra khỏi khe ốc đảo để tìm về ngôi làng. Bác sĩ Anton liên lạc và khi được hỏi về cô gái có hào quang xanh cùng những thứ đã xảy ra tại ốc đảo, ông ta ngập ngừng nói sẽ giải thích khi họ gặp mặt. Vị bác sĩ nói rằng ông đã cho đốt khói hiệu trên tháp cao của làng. Taxi cứ theo cột khói đó mà tìm hướng đi. Bước khỏi hẻm núi, Taxi đã thấy một cột khói trong tầm mắt. Chỉ cần vượt qua vài đoạn đá nữa là sẽ tới nơi. Nơi đây có vẻ khá hỗn độn khi có dấu vết trộn lẫn giữa những thứ mà cô thấy trong thế giới song song lúc trước nằm chìm trong cát. Có vẻ có sự hoạt động nào đó giữa các cổng thông giữa hai thế giới làm mọi thứ rơi vãi quanh đây. Điều này không làm Taxi bận tâm lắm vì thứ cô hướng tới lúc này chính là ngôi làng có cột khói hiệu ở phía xa xa. Nhưng mọi thứ không dễ như Taxi nghĩ khi cô bị rơi vào hố cát lún. Thật may, phía dưới lòng hố là một cổng thông và nhờ chiếc đồng hồ, cô rơi vào một thế giới song song thay vì chết lún trong hố cát. Chúng ta đã trải qua giai đoạn khởi đầu đầy bí ẩn cũng như bi kịch của cốt truyện Amnesia Rebirth. Tất cả những gì chúng ta biết được đến lúc này là Taxi và Salim có hai đứa con, một bé gái khoảng 3 tuổi tên Alice và một đứa bé trong bụng của Taxi. Họ suýt bỏ lỡ chuyến thám hiểm vì Taxi có thai,
Nhưng vì có thể do kinh tế gia đình gặp khó khăn nên hai vợ chồng vẫn đi chuyến này và họ đã gặp nạn. Salim đã chết trên đường đuổi theo nhóm của Tashi, nhưng những người ở lại cùng anh cũng mất tích một cách bí ẩn. Đoàn của Tashi thì bị con Ghoul tấn công và được một người phụ nữ tỏa ra ánh sáng xanh giúp đỡ bằng cách dẫn họ đi qua một cổng thông giữa hai thế giới. Tuy nhiên tại sao Tashi lại mất hết trí nhớ và quay trở lại máy bay bị nạn, trong khi những người đi cùng lại đến được ngôi làng ở phía bên kia, thì vẫn là một bí ẩn. Họ đã gặp những gì bên kia cánh cổng, và những người còn lại trong đoàn đang ở đâu khi mà bác sĩ Anton chỉ nhắc đến mỗi mình và Jasmine. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mò Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mò Game và tham gia group gia đình nhà Mò Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Mò Game sẽ luôn có video mỗi tối vào lúc 7:30. Các bạn nhớ đón xem video nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.